Xin chào tất cả quý vị, rất vui khi chúng ta được tái ngộ trong video mới này. Thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày 26 tháng 7, tôi quyết định rời Hà Tiên quý vị. Mấy ngày vừa qua thì tôi bị kẹt lại ở vùng đất Hà Tiên bởi vì thời tiết không được đẹp cho nên phải ở lại đây vài ngày để thực hiện những chuyến thám hiểm ở cái vùng đất Hà Tiên này, cũng như là ra một số đảo. Và ngày hôm nay thì tôi quyết định rời khỏi Hà Tiên, chúng ta sẽ đi về Rạch Giá để tham quan những cái địa điểm khác, cũng như là mở ra những cái chuyến hành trình khác về cái vùng đất ở cực Nam này. Và đây là quang cảnh của Hà Tiên quý vị. Đặc biệt là tôi rất là ấn tượng với cảnh đường phố ở Hà Tiên ngày nay quý vị. Đường phố thì được xây dựng rộng rãi. Đây là đường quốc lộ 80 đi từ Hà Tiên đi thẳng về khu vực Hòn Trong quý vị. Và địa điểm tiếp theo trong cái ký sự hành trình về vùng đất này, chúng ta sẽ đến với núi Mo So. Ở đây có một cái hệ thống hang động được xem là rất đẹp ở huyện Kiên Lương của tỉnh Kiên Giang. Đồng thời núi Mo So cũng là một căn cứ địa cách mạng trong suốt cái thời gian chiến tranh tại Việt Nam. Từ đây trở về lại khu vực núi Mo So của huyện Kiên Lương thì còn khá dài, nhưng mà quang cảnh của thành phố Hà Tiên nó vẫn còn những cái nét bình dị hoang sơ và cảnh cũng còn rất đẹp, cho nên là tôi muốn cho quý vị xem một vài cái khung cảnh ở thành phố Hà Tiên. Địa hình ở đây như quý vị thấy là núi chạy cặp theo ven biển. Cứ đi một đoạn là chúng ta sẽ thấy những cái ngọn đồi, những ngọn núi thấp. Và đặc biệt rất là ấn tượng khi mà có những cái hàng dừa cặp theo ven biển như thế này. Những hàng dừa cặp theo ven biển nó tạo ra những cái cảnh sắc rất là tuyệt vời cho cái vùng đất Hà Tiên. Và nhắc đến Hà Tiên thì chúng ta sẽ nhớ đến nhạc phẩm Hà Tiên của cố nhạc sĩ Lê Vinh. Trong một lần mà ông ghé thăm Hà Tiên thì ông đã sáng tác ra một cái nhạc phẩm, và cho đến ngày nay mỗi lần nhắc đến Hà Tiên chúng ta đều biết đến cái nhạc phẩm này. Tôi sẽ gửi đến quý vị câu chuyện về nhạc phẩm Hà Tiên ở một cái video khác. Và biển ở khu vực Hà Tiên cũng là một dạng biển phù sa quý vị, nó không trong như ở biển khu vực ở miền Trung. Biển ở đây là biển phù sa cho nên là không lý tưởng cho cái việc tắm biển. Và cái khu vực tắm biển đẹp nhất ở Hà Tiên chỉ có ở Mũi Nai thôi. Ở đó thì cát trắng và nước biển tương đối đẹp để có thể là tắm biển. Còn quý vị thấy là biển ở đây là có một màu phù sa, cho nên là cảnh sắc đẹp nhưng mà tắm biển thì không có phù hợp lắm. Tuyến đường này đi rất là thoải mái, rất đẹp quý vị. Đi thẳng về là chúng ta sẽ về lại thành phố Rạch Giá đó, nhưng mà chúng ta sẽ phải ghé lại ở khu vực Hòn Trong nè, rồi ghé Hòn Phụ Tử. Ở khu vực Kiên Lương thì có một cái cụm di tích thắng cảnh, đó là núi Mo So, Hòn Phụ Tử. Ngoài ra còn có là nhà thờ đá nữa quý vị. Nhưng mà theo cái nhận định của tôi vấn đề phát triển du lịch ở cái vùng đất Kiên Giang này chưa tương xứng với những cái tiềm năng mà hiện hữu đang có. Có nghĩa là cái nguồn tài nguyên và cái sức mạnh tiềm ẩn trong cái lĩnh vực du lịch có đó, nhưng mà cái sự quảng bá cũng như là sự thu hút thì không nhiều. Không giống như ở các khu vực miền Trung hay Tây Nguyên, những nơi đó thì du lịch lại phát triển hơn ở khu vực ở miền Tây Nam Bộ này. Và kinh tế ở đây chủ yếu là ngành nuôi trồng thủy hải sản và đánh bắt thủy hải sản ven biển đó quý vị. Và bây giờ thì chúng ta đã đến núi Mo So rồi quý vị. Từ Hà Tiên về lại núi Mo So ở Kiên Lương là 29 km. Ở đây có một bảng chỉ đường, còn 3 km nữa chúng ta sẽ đến nơi. Thời tiết không đẹp lắm quý vị, nhưng mà cảnh sắc ở khu vực núi Mo So có thể nói là tuyệt vời. Một vùng đất hoang sơ.
Nhìn từ xa đó quý vị thấy giống như là một cái hòn non bộ khổng lồ ở vùng đất Kiên Giang này. Bởi vì đây là một cái căn cứ địa cách mạng, cho nên là có một cái con đường nhựa rất rộng đi thẳng vào núi Mò So. Hai bên là những cái đầm lầy thưa quý vị, và chỉ có vài nóc gia ở đây thôi. Núi Mò So cũng là núi đá vôi được hình thành cách đây hàng triệu năm, và trải qua thời gian thì cái sắt đá nó chuyển sang màu xanh đen và nó có pha những cái vân trắng rất đẹp. Có thể nói rằng cảnh núi đá ở đây quá đẹp quý vị à. Nói như thế này để dễ hiểu đi quý vị. Nói đến hòn non bộ chắc chắn quý vị sẽ biết. Và nghệ nhân họ cố gắng họ tạo tác hòn non bộ như thế nào đó, càng giống với thực tế thì càng tốt và càng đẹp. Và ngọn núi đá trước mặt quý vị, núi Mò So, chẳng khác gì một hòn non bộ khổng lồ, mà hòn non bộ này do thiên nhiên tạo tác và thời gian tạo tác cho đến nay là hàng trăm triệu năm rồi. Núi đá vôi này vách thì dựng đứng quý vị, cho nên là không thể nào leo lên đỉnh được. Nhìn thì không khác gì một cái hòn non bộ mà các cái nghệ nhân có tay nghề cao họ tạo tác. Chỉ có điều là hòn non bộ này là khổng lồ do thiên nhiên tạo tác. Chúng ta sẽ đi theo con đường ven núi Mò So trước quý vị để khám phá xung quanh đây trước. Ở đây thì có một con đường đan tương đối rộng. Trong đây có một cái xóm nhỏ trong đây. Một cái xóm nằm ở dưới chân núi Mò So. Nghe tên gọi là núi Mò So có nghĩa là cái tên này đặt theo tiếng Khmer quý vị. Ngày nay địa danh này thuộc ấp Ba Núi, xã Bình An, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang. Và từ đây thì cách nhà máy xi măng Holcim chỉ khoảng 7 km thôi. Đặt tên là ấp Ba Núi bởi vì ngoài núi Mò So thì còn hai núi nữa, đó chính là núi Sơn Trà và núi Mây, cho nên là mới đặt là vùng Ba Núi. Bây giờ chúng ta tiến vào khu vực các cái cụm hang động trong núi. Hãy để ý một điều như thế này, từ mặt đất lên cao khoảng 2 mét, cặp theo các cái thành khối đá vôi và thành của chân núi, chúng ta sẽ thấy được các cái đường luồn. Đây là dấu tích mà nước biển nó xâm thực tạo thành các cái đường luồn, các cái hang động ở dưới chân núi này. Như vậy thì cách đây hàng triệu năm, mực nước biển dâng cao tận chân núi này hơn khoảng 2 mét trở lên. Các cái dòng chảy của nước biển nó đã ăn sâu vào bên trong núi đá vôi và nó tạo thành vô số các cái hang động. Và người ta ước tính có khoảng 20 hang ở khu vực núi Mò So này. Có một điều lạ, đó là trên thành của hang động và thành của các cái đường luồn do mạch nước ăn sâu vào trong núi nó rất là mịn quý vị à. Chứng tỏ rằng các cái dòng chảy này nó phải trải qua suốt hàng nghìn năm, có thể là hàng triệu năm mới tạo thành những cái thành vách tương đối mịn và nhìn rất là sắc nét. Thêm một vấn đề nữa, đó là tôi thấy có quá nhiều cái bát hương và những cái nơi thờ tự ở trong các cái thành hang động, chứng tỏ rằng ngọn núi này cũng rất là tâm linh quý vị. Núi này thì không cao lắm, độ cao chỉ khoảng 200 mét đổ lại thôi quý vị. Ở trên thì có nhiều cái cây xanh nó ăn vào những cái hốc đá và những cái vách đá dựng đứng. Đây là một thắng cảnh rất đẹp ở Kiên Lương, nhưng mà hầu như là tôi thấy ít du khách quý vị à. Nơi này thì phù hợp cho các bạn nào yêu thích mạo hiểm, khám phá hoặc là đi phượt. Nhưng mà thông qua video này quý vị nào mà có về Kiên Lương, Hà Tiên thì sẽ biết đến những cái địa điểm này. Quý vị nên ghé thăm để trải nghiệm những cái khung cảnh đẹp ở xứ Kiên Giang này. Và dưới thời mà Việt Nam Cộng Hòa đó quý vị, trong cái thuật ngữ quân sự người ta gọi đây là dùng 4 chiến thuật, mà tiền thân trước đó là đệ ngũ quân khu. Đệ ngũ quân khu thì được chính quyền của ông Ngô Đình Diệm thành lập vào tháng 10 năm 1956. Đến ngày 1 tháng 6 năm 1961, Tổng thống Ngô Đình Diệm đã ra một cái sắc lệnh là cải tổ các cái quân khu thành các cái vùng chiến thuật.
cho nên là đệ nhất và đệ ngũ quân khu được sáp nhập để trở thành vùng 3 chiến thuật. Như vậy ban đầu là vùng 3 chiến thuật là tương ứng với một cái địa bàn rộng lớn cả cái vùng Nam Bộ này. Cho nên là đến đầu năm 1963, Tổng thống Ngô Đình Diệm đã thành lập quân đoàn 4 và vùng 4 chiến thuật trên cái phần lãnh thổ ở khu vực miền Tây Nam Phần. Và tại đây phía chính quyền Việt Nam Cộng Hòa đã thiết lập các cái sư đoàn bộ binh như là sư đoàn 7, sư đoàn 9 và sư đoàn 21. Và tại vùng 4 chiến thuật thì chia thành 3 khu chiến thuật và một cái biệt khu. Đó là khu 41, khu 42 và khu 43. Trong đó thì cái tỉnh Kiên Giang thuộc khu 42 chiến thuật. Còn cái biệt khu 44 đó quý vị, đây là một cái biệt khu bán tự trị có nhiệm vụ là bảo vệ an ninh ở khu vực Tây Bắc của đồng bằng sông Cửu Long dọc theo biên giới Việt Nam Campuchia. Và biệt khu này cũng bị giải thể vào năm 1973. Mỗi khu chiến thuật như vậy là nằm dưới địa bàn hoạt động của một cái sư đoàn. Và tại tỉnh Kiên Giang, đây chính là cái vùng hành quân của sư đoàn 21 bộ binh của Việt Nam Cộng Hòa. Còn về phía Quân đội Nhân dân Việt Nam từ tháng 12 năm 1945 ở khu vực Nam Bộ thì thành lập là chiến khu 8 và chiến khu 9. Chiến khu 8 thì gồm các tỉnh là Tân An, Gò Công, Mỹ Tho, Bến Tre và Sa Đéc. Còn chiến khu 9 thì gồm các cái tỉnh Cần Thơ, Sóc Trăng, Rạch Giá, Hà Tiên, Bạc Liêu, Long Xuyên, Châu Đốc, Vĩnh Long và Trà Vinh. Và trải qua các cái giai đoạn chiến tranh đó, thì đến cuối năm 1975, quân khu 8 và quân khu 9 trong cái thời kỳ chiến tranh đã được sáp nhập lại thành quân khu 9. Lúc nãy thì chúng ta tham quan ngay chỗ cái lồng hang nhỏ nhỏ ở bên kia ha. Còn quay qua bên cái cạnh này quý vị, tôi đang đứng ở bên dưới những cái tảng đá vôi khổng lồ có tuổi đời hàng trăm triệu năm mà quý vị. Khủng khiếp chưa? Quý vị thấy thiên nhiên nó kỳ vĩ ha. Và theo các nhà khoa học họ nói cái mực nước biển là nó ăn luồn lên tới cái mí của cái ngớn của cái phần đá đó quý vị. Là nước biển nó xâm thực, nó ăn luồn vào trong cái tảng đá vôi ha. Thì cái tầng dưới nè nó tạo thành một hang, và tầng trên nó tạo thành một hang nữa là hai hang. Đó là như vậy đó. Đây là cái khu vực này, là cái trần hang này là rộng nhất nè. Quý vị thấy nè. Ở đây giống như có người mắc dây điện để câu bóng đèn điện để cho người ta tham quan quý vị. Đó. Như vậy là đây, cái vị trí này là cái vị trí rộng nhất trong cái lòng hang núi Mò So. Quý vị thấy có hai tầng ha, một tầng dưới rồi một tầng trên. Giống như lúc nãy tôi đưa quý vị khám phá một trong những hang động mà ít có người bước vô. Quý vị thấy trong đó có nhiều cái bệ thờ và có rất là nhiều cái dấu hiệu của những cái loại đá non, đá thạch anh ha. Đi chỗ nào thì cũng có thấy cái bệ thờ hết. Như thế là cái nước đá vôi ở trên nó vẫn còn xuống. Ở đây cũng tương tự, cũng có bệ thờ. Ở đây trần hang tương đối cao hơn nè. Đó, nước biển những cái luồng lạch nó ăn và nó tạo thành một cái khối đá, quý vị thấy nè. Ghê chưa? Lòng hang rất rộng. Này chiều cao nó khoảng 5 mét đó quý vị. Còn trần trên đây khoảng 10 tới 15 mét. Như vậy là cái hang này nó ăn xuyên qua cái phần quả núi. Ở trong giữa quả núi nó lại tiếp tục có một cái cánh đồng ngay chỗ cái thung lũng bằng phẳng ha. Trong đó có nhà của người ta. Quý vị thấy đá nó ăn bứt cái chân dưới này, nhưng mà nó tạo lại trên đây thì giống như là một cái gờ ha, có thể leo lên được. Hang này đặt tên là hang Quyện Quỷ.
hang Nguyện Quỷ. Thì thấy ở đây ở dưới đó cũng sình lầy khó đi. Wow, hang Nguyện Quỷ này rộng lắm, khủng khiếp chưa. Cả trong đây một cái lòng hang nó nằm ở dưới. Như vậy là ở bên trên đó là núi, nhưng mà xuống tới đây á lại là hang rồi. Nguyên cái hệ thống hang động rộng ghê chưa. Đó, nếu mà đi thẳng vào trong kia đó quý vị, trời ơi khủng khiếp. Bề ngang nó phải từ 5 tới 7 mét, cao tới 3 đến 4, 5 mét luôn. Để mình đi sâu vô một khúc đó quý vị ha. Không biết là đất nó có bị lún không, tại vì nó có sình á. Bây giờ không được sình. Wow, ở trong kia dơi rồi quý vị, dơi đen luôn. Đi tìm cách bước qua đó. Do cái phù sa nó tích tụ cho nên là dưới này có sình. Quý vị thấy hang, cái lòng hang sâu chưa, đi tuốt vào bên trong được luôn. Ôi ôi, hàng ngàn con dơi luôn, khủng khiếp. Nè quý vị xem là dơi núi nè. To quá. Càng bước càng sâu. Ồ, hang động này sâu còn mấy trăm mét. Ồ, ngôi dơi nè, quá chừng luôn. Nó đeo theo những hang vách đá thạch nhũng nó ngủ. Bên đây tạo thành một cái ngách khác nè quý vị thấy chưa. Bên đó là một ngách khác đó, rồi bên đây là ngách giữa nè. Rồi chắc có lẽ là tôi không bước vào được quý vị, tại vì càng ngày nó càng lún. Nó có phù sa ha, cho quý vị xem lại mấy dơi nữa nè. Toàn bộ khu vực núi này rộng khoảng là 24 hecta. Và các cái cụm hang động trong núi được đặt theo các cái thuật ngữ quân sự như là hang huyện đội, hang quân y, hang tinh tài, hang điện đài, hang nước. Đó, thì đó là các cái tên gọi. Về các cái trận đánh lớn tại núi Mo So thì tôi không thấy cái tài liệu nào mô tả một cách cụ thể cả. Trải qua suốt 2 cuộc kháng chiến, chỉ ghi ngắn gọn vài dòng là căn cứ địa cách mạng của núi Mo So vẫn giữ vững cho đến ngày toàn thắng. Cho nên là rất khó để tra cứu các cái tư liệu cũng như là đối chiếu các cái tài liệu trong cái giai đoạn chiến tranh. Vào năm 1947, tại đây lần đầu tiên thì quân khu 9 đã thành lập công binh xưởng số 18. Đây là cái lực lượng công binh đầu tiên của quân khu 9 đó quý vị. Nhiệm vụ chính là sửa chữa các cái vũ khí thô sơ, sản xuất cái lựu đạn, súng kíp và các cái súng ngắn để phục vụ cho cái cuộc kháng chiến. Đến tháng 3 năm 1951, lính Pháp đã huy động lực lượng khoảng 600 lính, gồm có quân nhảy dù, pháo binh và lính thủy đánh bộ, tấn công vào khu vực núi Mo So. Lúc này thì công binh xưởng của quân khu 9 quân số chỉ có khoảng 60 người. Họ phải vừa chiến đấu, vừa rút lui một cách an toàn. Trận đánh này diễn ra khoảng 4 ngày. Khi mà lính Pháp chiếm được cái căn cứ núi Mo So đã đập phá một cách tan nát cái công binh xưởng này.
Đến giai đoạn kháng chiến chống Mỹ, giai đoạn năm 1954 năm 1975, núi Mo So là một căn cứ địa cách mạng quan trọng. Đây là một cái điểm chốt trên cái tuyến đường 1C chi viện vũ khí và đạn dược từ miền Bắc vào miền Nam. Và tài liệu của phía Quân đội Nhân dân Việt Nam khi nói về cái trận đánh trong giai đoạn này thì cũng rất là mờ nhạt, chỉ vài dòng ngắn gọn thôi, và họ chỉ liệt kê rằng là tiêu diệt phía Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa tổng quân số là khoảng hơn 4.000 quân trong cái trận đánh tại khu vực núi Mo So này, và một lượng lớn xe tăng, xe thiết giáp bị bắn cháy. Nhưng mà cái chi tiết trận đánh thì tôi tìm không thấy cái tư liệu nào quý vị à. Có một cái tư liệu ở trên Wikipedia, thì đây là tư liệu tham khảo quý vị. Đó là vào tháng 2 năm 1970, phía Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa đã mở một cuộc hành quân lớn đánh vào cái căn cứ địa cách mạng núi Mo So. Quân số trong cái chiến dịch càn quét này là khoảng 2 trung đoàn thuộc sư đoàn 21 bộ binh. Sư đoàn này được mệnh danh là tia chớp miền Tây. Ngoài ra thì có thêm một cái tiểu đoàn công binh, 2 thiết đoàn M113, một đại đội thám báo và 10 cụm pháo mặt đất, 2 chiến hạm ngoài khơi tập trung đánh vào cái căn cứ địa cách mạng của núi Mo So. Lực lượng đối kháng ở núi Mo So vào thời điểm này chỉ có là bộ đội địa phương của huyện Hà Tiên và một bộ phận cơ quan của tỉnh đội và một tiểu đoàn 61 quân chủ lực của miền Bắc cũng vừa mới chi viện vào trong cái chiến trường miền Nam. Và cái kết cục là sau 45 ngày mở ra cái chiến dịch càn quét này thì phía Việt Nam Cộng Hòa vẫn không đạt được cái mục tiêu là đánh bật được cái lực lượng cách mạng tại núi Mo So. Hang này là hang gì? Trung đoàn bộ binh 61. Còn cái chữ là đoàn 61 ở trên cái vách đá luôn quý vị. Ăn đi theo cái chân của cái rìa của cái núi Mo So, quý vị thấy là những cái hang động, và ăn luồn sâu vào bên trong dài tới trong kia luôn, vẫn là hang động ha. Nhưng khu vực đó là phạm vi đất của nhà dân rồi. Đó, đây là cái vách núi dựng đứng lên nè. Những cái cây bồ đề á là nó ăn thẳng rễ xuống cái lòng hang, quý vị thấy nè, thấy chưa, nó hay ghê chưa. Cái rễ cây nó hay lắm, chỗ nào nó cũng chui, nó cũng xen kẽ được hết. Ở đây nó tạo thành một cái khối thạch nhũ này, nó rớt xuống là từ cái trần hang này rớt xuống nè, quý vị thấy nè. Và cái tảng đá này nó phải hàng ngàn tấn, mà cái tảng này á nó rớt xuống từ trên đó, nó rớt xuống, nó chịu không nổi. Có thể là do địa hình nó thay đổi thì nó bị rớt cái tảng này xuống. Cái tảng này có hình dạng thì vừa khớp với cái trần ở trên đây luôn, cho nên là tảng đá này ngày nay thì vẫn còn như vậy nè. Trong đây họ tính cất một cái giống như là cái chòi, cái liều để nghỉ ngơi ha. Đây có một cái ban thờ. Và đi thẳng lên trên lòng núi á, thì cũng có những cái hệ thống hang động nó xen kẽ luôn. Lý do là mưa và nước ở trên nó cũng tạo thành hang động, nhưng mà cái mức độ nó nhỏ hơn thôi quý vị. Còn đây là do nước biển hoàn toàn ha. Cái luồng nước biển nó chảy tới đâu á, là nó chảy xiết vô đó là nó từ từ nó mòn nước hết rồi. Nước chảy đá mòn đó quý vị. Nguyên cái trần hang này á là nó nhờ vào cái khối đá này nè, nó một phần nó cũng đỡ lại bớt nè. Còn quý vị thấy nè, cái cục đá to đùng thấy chưa nè, cục đá này nè cũng phải là tấn ngoài đó ha, cục này cũng tấn ngoài. Chạy tiếp một hướng khác ở khu vực núi Mo So này, con đường đan này chắc phục vụ cho cư dân ở trong cái xóm này thôi. Cảnh quan ở đây còn hoang sơ quý vị. Chắc có lẽ đây là một cái khu thắng cảnh cấp quốc gia, cho nên là cái việc xây dựng cũng như là phát triển dân cư ở đây cũng đang bị hạn chế lại. Đứng ở đây nhìn vào trong núi Mo So quý vị, giống như một cái tuyệt tình cốc nhìn rất đẹp.
Nếu như mà cái thời tiết tốt hơn nữa thì cảnh sắc ở đây phải nói là tuyệt vời. Rất tiếc là du lịch ở đây chưa được phát triển nhiều. Đọc tư liệu mới biết rằng cách đây 10 năm là núi Mo So từng phải kêu cứu vì bị khai thác một cách kiểu tận diệt đó quý vị. Trong các cái hang động là thời kỳ đó người ta lập lên rất là nhiều cái am thờ, các cái bàn thờ. Người ta là chỉ muốn là du khách đến đây là nhẹ dạ cả tin và tin vào những cái điều huyền bí. Nó làm cho cái không gian của núi Mo So này, cái điểm du lịch này nó bớt cái sự hấp dẫn và người ta quên luôn cái địa điểm du lịch núi Mo So. Thời điểm mà chúng ta đi chúng ta vẫn còn thấy nhiều cái ban thờ, bệ thờ trong núi này. Quan điểm của tôi là tôi tin vào cái thế giới tâm linh, nhưng mà câu chuyện của tôi đưa cho đến tất cả quý vị là tôi không muốn quý vị phải là tin vào những cái chuyện huyền bí một cách là mù quáng. Điều đó nó làm cho dân tộc Việt Nam mình nó chậm phát triển so với các cái nước ở trong khu vực. Ngày nay thì người ta đã tiên tiến tới mức độ nào rồi? Tâm linh là chúng ta tin, nhưng mà tin vào cái thế tâm linh là theo cái kiểu là văn hóa tâm linh, chứ không thể nào mà cứ mê tín là cái kiểu này kiểu kia. Thì điều đó là tôi không muốn truyền tải đến tất cả quý vị. Giờ quý vị thấy đó, ở đầu này của núi Mo So có một cái công trình khai thác đá. Người ta nổ mìn đánh sập những cái tảng đá vôi thế này. Và cái dấu tích quý vị thấy có một cái bãi đá nằm ở trên đỉnh núi trải dài xuống. Một thắng cảnh, một cái kỳ quan thiên nhiên đẹp ở khu vực miền Tây Nam Bộ. Nếu như mà không có lưu giữ lại thì không bao giờ mà chúng ta tìm lại đâu được một cái cảnh sắc như thế này. Công nghiệp, kinh tế phát triển là điều tất yếu, nhưng mà cái du lịch, cái văn hóa, cái thiên nhiên, cái truyền thống là chúng ta cần phải có sự cân nhắc và phải giữ gìn. Đặc biệt đây là một cái thắng cảnh mà thiên nhiên nó tạo qua hàng triệu năm mới thành được những cái hòn non bộ kỳ vĩ và cực đẹp ở miền Tây này. Nếu như mà mất đi những cái thắng cảnh này thì thật sự không thể nào phát triển du lịch ở cái vùng Kiên Giang được. Như vậy ngày hôm nay trong cái ký sự này, tôi cùng với tất cả quý vị chúng ta đã đồng hành và thăm được căn cứ địa cách mạng núi Mo So. Hơn thế nữa, đây là một thắng cảnh, một kỳ quan thiên nhiên rất đẹp ở miền Tây Nam Bộ. Hệ thống hang động ở núi Mo So vẫn còn là điều bí ẩn, và cho đến ngày nay vẫn những cái luồng lạch và những hang động vẫn chưa được khám phá. Hy vọng rằng trong tương lai điểm đến núi Mo So sẽ là một nơi nổi tiếng để cho tất cả quý vị khi mà du lịch về Kiên Lương, Kiên Giang, Hà Tiên thì có thể biết được cái thắng cảnh này. Một hòn non bộ kỳ vĩ và đẹp nhất ở miền Tây Nam Bộ. Hy vọng rằng chính quyền địa phương tìm mọi cách nào đó để phát huy cái giá trị du lịch của vùng đất này. Hẹn gặp lại núi Mo So trong một thời gian trong tương lai. Chắc chắn tôi sẽ quay trở lại vùng đất này. Cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều và xin hẹn gặp lại quý vị ở một cái câu chuyện tiếp theo. Và điểm đến nữa là chúng ta sẽ đi qua khu vực hang Cá Sấu quý vị. Ở đó cũng rất đẹp.